Sau khi mua danh tính giá vài tệ, tôi chỉ ở trong phó bản trung cấp, trồng ra một đóa bồ công anh nhỏ. Thế mà khiến phó bản sụp đổ, mất liên lạc với bên ngoài. Phó bản thường mất liên lạc, phó bản Giang Thành mất liên lạc. Cái gì? Giang Thành mất liên lạc? Nếu là mấy trường đại học bình thường mất liên lạc thì thiếu 100 nhân viên cũng chẳng sao, cứ bổ sung là xong. Nhưng lần này quân huấn ở Giang Thành là trường tinh nhuệ, không biết có bao nhiêu con em hào môn ở trong đó. Nhiều đàn đó mà bay máu hết. Cả cái ban quân huấn này của chúng ta coi như toang đời. Mau điều động mọi lực lượng có thể cho tôi. Tôi phải biết rốt cuộc Giang Thành đã xảy ra chuyện gì. Diệp Phàm đang ngắm nhìn bồ công anh bay lượn khắp trời, tận mắt thấy Lạc Thiên Thiên đứng dậy khỏi xe lăn. Mọi chuyện kết thúc rồi. Cảm ơn anh Diệp Phàm. Bồ công anh trông rất đẹp. Em rất thích. Bạn nhận được quà tặng từ Lạc Thiên Thiên. Quyền hạn, lời hẹn ước bồ công anh. Hóa ra ngoài quyền hạn, quy tắc danh tính còn có thể nhận được qua cách khác sao? Bố nói khi bồ công anh nở rộ lần nữa, bố sẽ quay về. Bồ công anh nở rồi. Bố đang ở đâu vậy? Bố là đồ nói dối. Chúc mừng bạn phá giải phó bản lời hẹn ước bồ công anh. Bạn nhận được 100.000 quy tắc tệ. Nước mắt của Thiên Thiên, ngài Diệp Phàm. Thế giới quy tắc phát hiện bạn đã hoàn thành thử thách tân thủ. Bảng thuộc tính đang hiển thị. Hệ thống mua danh tính phát hiện xâm nhập từ bên ngoài. Trạng thái thôn tính thành công, bắt đầu kết toán. Xử lý 416 tân sinh viên, 23 giáo quan, nhận được các huy chương Tân Vương. Thẻ sinh viên Đại học Cổ Đô 5, kết toán danh tính giáo quan, xếp hạng nhất bảng săn lùng. Nhận được 415.000 quy tắc tệ. 50 của dương của. Thẻ quay thưởng dụng cụ đặc biệt tam giai. Kết toán danh tính sinh viên, nhận được kho báu 2 Đại học Cổ Đô. Một thẻ tự chọn dụng cụ đặc biệt tam giai và tứ giai. Một thẻ tự chọn 5 ghi tam giai. Cộng 100 điểm cống hiến Đại học Cổ Đô. Đợt quân huấn này kết thúc tốt đẹp. Phó bản sắp đóng lại. Chẳng phải quân huấn 9 trường còn vài tiếng nữa mới xong sao? Tại sao Giang Thành lại không có một bóng người thế này? Xem ra lần này không gặp được cậu nhóc thú vị đó rồi. Ồ, quân huấn kết thúc rồi à? Chào mừng cậu chính thức gia nhập Đại học Cổ Đô. Đúng vậy, kết thúc rồi. Chào ông, kiểm tra chút nhé. Cảnh sát Diệp. Đây là đêm đầu tiên tôi ở ký túc xá. Thế mà lại có một thứ quái dị lẻn vào phòng tôi. Về chuyện này ông giải thích thế nào đây? Cảnh sát Diệp, chuyện này hoàn toàn đúng quy trình. Không tin cậu cứ việc tra. Mục đích của thế giới quy tắc là làm người ta ra đi. Ông ta không nói dối, nhưng có một điểm chắc chắn là không đúng quy trình. Ít nhất là không đúng quy trình của đồn cảnh sát. Quái dị vào ký túc xá, cái đó đúng quy trình. Nhưng con quái này chưa đăng ký tạm trú ở đồn của tôi. Thế này là sai quy trình rồi nhỉ? Tôi định điều tra lô quái dị không hộ khẩu này. Quản lý cao thế sao? Cảnh sát Diệp đùa hoài, không hộ khẩu thì cậu cứ tra thôi. Tôi thì có ý kiến gì được chứ? Chuyện này đâu có liên quan đến tôi. Lão cáo già, không liên quan đến ông. Chẳng lẽ lại liên quan đến tôi à? Nếu đã không liên quan đến quản lý cao thì tôi yên tâm ra lệnh điều tra rồi. Nếu mấy chuyện này mà dính dáng tới ông thì tôi cũng ngại ra lệnh lắm. Dù sao thì chúng ta cũng thường xuyên chạm mặt nhau mà. Phía trước Diệp Phàm vẫn là đe dọa, phía sau là đang ám chỉ cho vị quản lý này biết anh sẽ không đòi hỏi quá nhiều đâu. Ít nhất là hiện tại sẽ không. Cảnh sát Diệp, mượn bước nói chuyện chút. Diệp Phàm thong thả lấy từ trong túi ra 3 tấm huy chương Tân Vương và 1 tấm huy chương học viên ưu tú, lần lượt đeo lên ngực. Vật phẩm, huy chương Tân Vương Liên minh các trường đại học. Phẩm cấp, đặc biệt hạng nhất. Tân Vương, trong phạm 6 các trường trực thuộc Liên minh. Áp chế học sinh đối địch. Thực lực bất thường. Ngoại trừ Tân Vương khác thứ hai, Tân Vương sử dụng quyền hạn quy tắc của Liên minh. Muốn đối phó Tân Vương phải báo cáo lên Hội đồng Liên minh. Nếu không quyền hạn vô hiệu và bị trừng phạt. Mời quản lý Cao. Cao đồng nhìn chằm chằm vào Diệp Phàm và 3 tấm huy chương Tân Vương trên ngực anh. Cả người đờ ra luôn. Phản ứng còn dữ dội hơn lúc thấy thẻ cảnh sát. Người anh em, cậu xịn thế này thì nói thẳng ra đi. Cứ phải dùng cái thẻ cảnh sát ra đôi co với tôi làm gì? Cảnh sát Diệp, là thế này. Mọi vấn đề cậu đang gặp phải, nguồn cơn của mọi rắc rối ở ký túc xá đều giống nhau cả thôi. Đó là vì cậu chưa nộp tiền phòng đấy. Nộp học phí ở đâu? Là thế này. Cảnh sát Diệp, các trường ở thế giới quy tắc đều miễn học phí.
Vậy tiền phòng một tháng bao nhiêu? Một tuần 1.000 quy tắc tệ. Ông cướp tiền à? Cái chỗ rách đó mà đòi 1.000 một tuần. Ông tính dùng tiền phòng để gỡ lại tiền học phí đấy à? Cảnh sát Diệp đừng ngạc nhiên. Đại học là như vậy đấy. Sau này còn nhiều chỗ phải tiêu tiền lắm. Huống hồ tiền phòng này là do cấp trên quy định, cũng chẳng phải do tôi định ra đâu. Thế nộp phí bằng cách nào? Cảnh sát Diệp, cậu cứ trực tiếp kiểm tra thẻ sinh viên là được. Mọi danh mục chi phí của trường đều được nộp qua thẻ sinh viên hết. Chuyện thu tiền này bị nhà trường quản lý chặt lắm. Mấy người như chúng tôi không có cửa sơ hở đâu. Quản lý Cao, mấy đêm trước tôi suýt chút nữa bị tiễn đi. Chuyện này phải nói cho rõ ràng chứ nhỉ? Cao Đồng nghe qua là hiểu ngay. Đây là Diệp Phàm đang muốn vào Vĩnh đây mà. Nhưng ông ta cũng chẳng còn cách nào. Ai bảo ông ta vì muốn tăng hiệu suất mà dùng hàng không hộ khẩu chứ? Cảnh sát Diệp, thế này đi, tôi miễn cho cậu 1 tháng tiền phòng. Thế nào? Quản lý Cao, tôi không thiếu tiền. 1 tháng tiền phòng thì bỏ qua đi. Hay là thế này, ông cho tôi biết một thông tin về căn hộ số 13 đi. Cao Đồng nghe Diệp Phàm nói xong thì im lặng. Sau một hồi suy nghĩ kỹ lưỡng, cảnh sát Diệp, đợi khi cậu bước vào siêu thoát, có lẽ có thể ghé qua nhà vệ sinh sau 11 giờ đêm. Đây là quy tắc thứ 36 của ký túc xá. Thật không ngờ đó lại là sự thật. Quản lý Cao, mọi quy tắc trong nội quy ký túc xá đều là thật sao? Cảnh sát Diệp, phụ tôi dùng hàng không hộ khẩu chỉ đáng giá bấy nhiêu thôi. Vậy quản lý Cao, lần trao đổi này rất vui vẻ. Tôi sẽ không làm phiền ông thêm nữa. Diệp Phàm cũng không ép thêm vụ không hộ khẩu nữa. Ở cái thế giới quy tắc mà mọi người chẳng đáng một xu này. Đổi được một tin tức từ Cao Đồng, coi như bồi thường cũng đủ rồi. Còn về những bí mật khác của căn hộ 13, như phòng thang máy chẳng hạn, Diệp Phàm chưa định giao dịch với Cao Đồng ở giai đoạn này. À, quản lý Cao, ông cứ gọi tôi là bạn học Diệp đi. Cái danh cảnh sát Diệp nghe phô trương quá. Haha, bạn học Diệp đi thong thả nhé. 3 danh hiệu Tân Vương tụ hội trên một người. Tiềm lực này đáng sợ đến mức nào chứ? Thật không dám tưởng tượng nổi. Lần cuối cùng có người đạt được 3 danh hiệu Tân Vương là ai nhỉ? Đến đây nào. Diệp Phàm học đệ. Chuyện này sao có thể chứ?